Quý vị các bạn cùng theo dõi trận thi đấu vật nữ dân tộc trong khuôn khổ thi đấu giải 3 vật nữ quốc tế Tướng Quốc Hùng Vương lần thứ nhất 2025 diễn ra trên sới vật Mẫn Xá, Văn Môn, Bắc Ninh. Sới vật ngự dưới chân của Tháp Đá, Văn Môn. Trận đấu giữa hai người đẹp Anh Thơ của Bắc Ninh như chúng ta đã quen mặt rồi, và Phạm Ngọc Hoa của Bắc Giang, hai nữ đồ khá thân quen trong sân sới vật hội làng những năm gần đây, và đặc biệt là hot girl Anh Thơ của chúng ta. Trên màn hình là hot girl Anh Thơ. Sới vật Mẫn Xá ngày hôm nay trong khuôn khổ thi đấu giải vật quốc tế Tướng Quốc Hùng Vương lần thứ nhất 2025 đã không còn một chỗ trống, rất đông. Mặc dù trời khá nắng nhưng khán giả đã có mặt để nhận chỗ từ sớm. Hai nữ đồ chúng ta thực hiện nghi thức xe đài. Xe đài là một nghi thức không thể thiếu trước mỗi trận võ vật dân tộc. Như vậy ban tổ chức đã yêu cầu Anh Thơ tháo dây chuyền. Đây là một điều cấm kỵ, một điều vi phạm vào luật cấm trong các điều luật vật dân tộc của Liên đoàn Vật Việt Nam sửa đổi ban hành mới nhất năm 2021. Như vậy trận đấu đã bắt đầu. Ngay sau tiếng còi khai cuộc thì cả hai đô đã quấn vào nhau với tốc độ rất cao. Liên tục là những miếng đánh ngoài sới rồi. Một màn solo sau tiếng còi khai cuộc. Một màn solo rất hấp dẫn. Đây không phải lần đầu Ngọc Hoa và Anh Thơ đối đầu nhau. Chúng ta thấy được là Anh Thơ có thể hình tốt, có thể tốt nhất trong làng vật nữ của chúng ta hiện nay, với chiều cao trên 1m7 và cân nặng trên 70kg. Một miếng quấn chưa hoàn thiện của Ngọc Hoa. Anh Thơ thực hiện một miếng sốc quăng, không được. Ngọc Hoa đã rất khôn ngoan khống chế chân. Ngọc Hoa có thể hình thấp hơn, có thể là cân nặng thì không thua kém, nhưng thể hình Ngọc Hoa thấp hơn rất nhiều so với Anh Thơ. Sốc quăng không được. Anh Thơ đã khôn ngoan khống chế chân phải của Ngọc Hoa. Vẫn là một pha khống chế chân sang sau. Lại là một pha solo rất mãn nhãn. Nếu mà biết vật hay như thế này, có lẽ lúc thiếu thời tôi cũng sẽ đi học vật. Trọng tài cho hai nữ đồ chúng ta giải lao ở trong giây lát để có thể đảm bảo được thể lực tốt nhất cho hiệp thiếu thứ hai. Khán giả rất đông và luôn cổ vũ nhiệt tình cho cả hai nữ đồ của chúng ta ở trận thi đấu của giải 3 ngày hôm nay. Như vậy là hiệp 2 trận thi đấu tiếp tục. Ngọc Hoa luôn là một nữ đồ thi đấu rất táo bạo, nhưng gặp phải Anh Thơ, một đồ vật có thể hình
tốt hơn mình rất nhiều. Ngọc Hoa có cách nào, có chiến thuật thi đấu như thế nào đánh bại được một pha bốc một của Ngọc Hoa. Anh Thơ thực hiện một đòn ngả quăng. Đúng như vậy, với thể hình thể lực vượt trội. Chúng ta cùng xem lại pha làm chậm này. Với một tiếng đánh của Ngọc Hoa và ngay lập tức thì bị phản đòn. Anh Tơ phản đòn và thực hiện một pha sốc quăng rất hay. Và như vậy là anh Thơ đã giành thắng lợi trước Phạm Ngọc Hoa của Bắc Giang. Và như vậy là anh Thơ đã nhất thắng ở giải 3 vật nữ quốc tế tướng cốt Hùng Vương lần thứ nhất 2025. Trận đấu có thể nói là đẹp và mãn nhãn. Xin chúc mừng người đẹp anh Thơ đến từ vùng xứ Kinh Bắc, Bắc Ninh. Cảm ơn quý vị và các bạn đã chú ý theo dõi video của 24 giờ Sport. Nếu thấy hay hữu ích thì các bạn hãy chia sẻ để mọi người cùng được xem và đừng quên đăng ký kênh đồng hành cùng chúng tôi. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại quý vị và các bạn.